Chào mừng các bạn đến với Chống diễn biến hòa bình. Các bạn thân mến, Chống diễn biến hòa bình giới thiệu đến các bạn bài thơ Tuổi 20 hóa thành trông, bài của Nguyễn Cảnh Bình. Bằng tay chạm nhẹ một phần, nỗi đau dồn cả ngàn năm dội về. Anh nằm đâu giữa sơn khê, vị xuyên ơi, sao mãi đề vô danh. Một vùng biên ngải cao xanh, tiếng nứt nghẹn lỗi, nén nhang quặn lòng, Tuổi đôi mươi hóa thành trông, vị xuyên hóa bạch đằng gian thuở nào. Anh nằm đây giữa trăng sao, ru anh là tiếng thét gào hờn căm. Tinh thắng trận, miền trà lân, chống chiến dậy đất, bồ đằng còn ngân. Tuổi xuân, xanh mãi vùng biên, trái tim nhân thế viết thiên sử vàng. Liễu thăng bỏ sát chi lăng, thoát hoang chư vội, ổng đồng thoát thân giặc bành trướng lũ giả tâm kéo sang phơi xác vị xuyên một ngày hồn tử sĩ lá xanh cây ngàn năm ở lại đất này linh thiêng